Hãy tưởng tượng một buổi sáng thứ Tư nhức đầu, bạn nhận được một email oái oăm từ đối tác. Áp lực đòi bạn phản hồi khéo léo nhưng vẫn phải cứng rắn. Cách đây vài năm, bạn sẽ phải ngồi nhìn chừng chừng vào con trò chuột nhấp nháy trên nền màu trắng, cấu xé não bộ, uống nửa ly cà phê và xóa đi gõ lại hàng chục lần để móc được một câu chữ vừa vặn. Nhưng hôm nay thì khác. Bạn mở cửa sổ chat, gõ đúng một câu, viết email từ chối khéo bên này, giữ sự chuyên nghiệp và chốt lại là không nhượng bộ. 2 giây sau, tinh, một văn bản hoàn mỹ tràn ra. Từ ngữ mượt mà, cấu trúc 3 phần gãy gọn. Bạn chỉ việc bôi đen, copy và ấn gửi. Thế là xong, khỏi đau đầu. Một giải pháp quá tuyệt vời đúng không? Nhưng cái giá đằng sau sự gõ phím nhẹ tênh đó là gì? Ở nhân gian thời AI, chúng ta hay lo sợ viễn cảnh thất nghiệp hoặc việc robot vùng lên chiếm thành phố. Nhưng thực ra, thứ đầu tiên mà ranh giới máy móc xâm thực không phải là ghế ngồi làm việc của bạn. Thứ nó giết trước tiên là sự kiên nhẫn. Sự kiên nhẫn phải tự nếm trải cơn đau khi cọ sát với những ý nghĩ thô ráp của chính mình. Điều đáng sợ nhất trong kỷ nguyên này không phải là việc AI nghĩ thay bạn, mà là việc chính bạn bắt đầu coi việc tự suy nghĩ ở trong đầu là quá phiền phức. Khái niệm này được gọi là thuê ngoài nhận thức, cognitive outsourcing. Con người là một sinh vật sinh ra đã tôn thờ sự tiết kiệm năng lượng. Trước đây, chúng ta thuê ngoài để giảm bớt sức vóc cơ bắp, xe bò kéo thay cho vác gạo, máy vi tính làm bảng Excel thay vì tính rộng, cuộc sống nhàn nhã hơn. Nhưng bây giờ, chúng ta dùng các cỗ máy để thuê ngoài ngay chính vùng lõi tư duy của mình. Bằng cách nhét mọi bài toán tinh thần khó khăn qua một trạm lọc chung và lấy về một bản nháp tự động, AIF. Con người đang ăn gian một quá trình sinh học cực kỳ quan trọng. Giai đoạn ấp ủ ý tưởng. Giai đoạn mà não bộ phải đối diện với sự lộn xộn, mâu thuẫn khổng lồ trong đầu, đập chết hàng trăm sự chắp vá, dở tệ mới thốt ra được cái kết cấu lập luận của riêng nó. Bây giờ thì sao? Thay vì bóp trán đẻ ra ý tưởng, chúng ta giao phó hoàn toàn. Chúng ta bắt đầu nhìn bản nháp của cái máy cung cấp và tự dối lòng nói, đúng, ý tôi định nói, chính là y như thế này đấy. Nhưng đó có thực sự là ý của bạn không? Hay bạn chỉ đơn giản là đồng ý với một đáp án có vẻ trơn tru mà sự ăn mòn của tiện lợi convenience corrosion đang nhồi vào não bạn? Sự mất mát của chúng ta sẽ không phơi bày dưới dạng những con giun ngu ngốc lười biếng. Chúng ta không ngu đi theo kiểu dễ nhìn. Chúng ta vẫn sẽ hot rất lưu loát, vẫn đẻ ra hàng núi ngôn từ dài dằng dặc, phản ứng nhanh như chớp trong những chuỗi hội thoại văn bản, nói năng bóng bẩy. Nhưng bên ngoài cái vỏ bọc trơn tru đó là một độ phẳng lì mài mòn, khả năng tự lặn xuống tầng hầm của nhận thức để đào sâu một vấn đề, sự chịu đựng sự mơ hồ và khó chịu, kỹ năng tự phản biện, đang âm thầm teo tóp lại đi như một khối cơ không bao giờ tới phòng gym. Bạn bắt đầu nhờ nó viết một cái lời bày tỏ tình cảm với người yêu. Bạn nhờ nó trả lời những câu tranh luận trên mạng xã hội. Bạn mượn nó để tìm luận điểm bảo vệ một lẽ sống cho bản thân. Những góc cạnh mang tên chất người mộc mạc xước sát bị gọt bỏ để đổi lấy một khối văn mẫu khổng lồ bao phủ mọi ngóc ngách trần gian. Khi hàng triệu con người ngừng đẻ ra sự khác biệt, chúng ta sẽ có một quy mô rộng lớn mang tên sự vĩ đại của dập khuôn, một thảm họa mediocrity at scale. Nhân gian thời AI vẫn hối thúc bạn phải tự học máy móc. Hãy làm chủ các luồng thuật toán, sử dụng chúng để tiết kiệm những gánh nặng hành chính hay bóc tách số liệu ngập đầu. Không ai đi lên án sự tiện lợi hoàn toàn cả. Thế nhưng, tuyệt đối đừng tự tước đoạt thứ đặc quyền cốt tử nhất của loài người. Bài học của xã hội này không phải là thù ghét AI. Bài học ở đây là bạn giữ lại quyền được cực khổ nhào nặn một niềm tin hay những ngôn từ là để giữ lại linh hồn cốt lõi của mình. Trí tuệ chưa bao giờ ra đời từ một giao diện bóng loáng có sẵn. Nó ra đời từ lúc bạn chịu đựng sự dày vò giữa những ý nghĩ rời rạc, cho tới lúc nó thật sự chảy trong máu bạn. Bản nháp là để vứt sọt rác, không phải thứ để bạn đánh mất giọng nói của chính mình.